Rất vui được gặp lại anh em vào 8 giờ 30 phút tối thứ năm hàng tuần. Và thưa anh em, đây là đồng hồ nhiệt mà Mạnh thường hay giới thiệu với anh em. Đồng hồ nhiệt này thì nó hiển thị nhiệt độ bằng kim và gương cầu cũng như là chống nước. Đây ạ, đây là đồng hồ báo nhiệt. Và Mạnh rất nhiều anh em đã lắp cái đồng hồ nhiệt này của Mạnh để kiểm soát nhiệt độ trên máy gặt, máy kéo, đặc biệt là máy gặt là anh em lắp rất là nhiều. Đây là hệ thống điện của máy gặt. Đây, đồng hồ nhiệt đây. Đây ạ, chống nước và có đèn. Và đây là toàn bộ hệ thống điện của máy gặt. Mạnh cũng có luôn lắp những cái đồng hồ trong các cái lô đồng hồ để test cho anh em. Đây là đồng hồ báo nhiệt. Đây ạ, rất là đầy đủ, kể cả cái tai bắt đây. Rồi ốc co cút cũng như là toàn bộ cái hệ thống dây điện rồi cảm biến đều có sẵn và hướng dẫn lắp đặt cũng có trên hệ thống kênh kỹ thuật máy KTM kênh YouTube. Thì nếu như anh em nào mà có nhu cầu lắp cái đồng hồ nhiệt này, mà Mạnh khuyên anh em là nên lắp những cái đồng hồ nhiệt này, đặc biệt là trên máy gặt của chúng ta, để kiểm soát được nhiệt độ tốt hơn. Nhìn thấy nhiệt độ, nhìn thấy cái kim này nhiệt độ nó lên bao nhiêu thì nhiệt độ máy bao nhiêu thì nó lên bấy nhiêu, để chúng ta kiểm soát được nhiệt độ một cách chuẩn nhất, để chúng ta biết được cái máy của mình nó đang quá tải, nó đang nhiệt độ cao, hay là chúng ta nên gặt chậm lại, hay là chúng ta nên xuống vệ sinh cái hệ thống thông gió làm mát, hay là chúng ta thấy nhiệt độ nó ok thì chúng ta cứ thế là phóng tới tay, hoặc là chúng ta thấy là nhiệt độ nó cao rồi thì chúng ta giữ mức ga to nhưng mà đi chậm lại cho nó thoát máy, để cho nhiệt độ nó xuống một cái thì chúng ta lại gặt được bình thường, để làm sao đó cái máy nó không bị quá nhiệt rồi nó xảy ra những cái hư hỏng lớn. Thì thiệt hại của chúng ta khi mà máy bị quá nhiệt là rất lớn. Và đặc biệt là nhiệt và nhớt là hai thứ rất là quan trọng. Nhớt thì Mạnh nghĩ là ít anh em bị lắm, nhưng mà nhiệt thì bị rất nhiều. Và ngoài ra nữa, nếu như chúng ta bị thiếu nhớt hoặc nhớt kém thì nhiệt nó cũng sẽ lên. Thì từ đó chúng ta nắm được cái tinh thần của cái máy, nắm được cái nhiệt độ của cái máy, để chúng ta làm sao đó cho cái máy nó nguội hơn, mát hơn. Hoặc là chúng ta khi mà cái máy nó bị nóng thì chúng ta trừ khử, chúng ta làm việc này làm việc kia, xử lý cái này làm vệ sinh cái kia. Nếu như mà máy mà đồng hồ mà nó báo nhiệt tụt xuống thì chúng ta biết là chúng ta làm như thế là đúng, chúng ta nên cải thiện hơn nữa để làm sao cho cái máy nó tốt hơn. Bởi vì là trên các cái máy gặt ấy thì thường là không có đồng hồ nhiệt, chỉ có đèn báo thôi. Mà đèn báo thì nó phải từ 115 độ nó mới báo, thì lúc đó cái nhiệt độ nó đã quá lớn rồi. Chính vì thế nên là nếu anh em nào mà quan tâm đến máy móc, muốn cái máy nó được bền lâu hơn thì hãy lắp cái đồng hồ nhiệt này. Đồng hồ nhiệt thì có giá đã bao gồm phí vận chuyển là 600.000, đã bao gồm phí vận chuyển là 600.000 nhé. Tuy là thời đại là báo giá tăng lên rất là cao. Và cái đồng hồ này thì nguyên cái đồng hồ này là nhập ngoại nhé thưa anh em. Đây, đồng hồ ngoại luôn, nhập ngoại, tiêu chuẩn châu Âu và chống nước đường này, chống nước đường này đó, bằng kim. Tất cả mọi thứ đã có sẵn rồi, chỉ về và lắp thôi. Từ co cút rồi các cái băng tan Mạnh đã quấn rồi. Thì nếu như anh em quan tâm thì hãy liên hệ với Mạnh, hoặc là lên website phụ tùng Kuta, hoặc là website kỹ thuật máy.vn là đều có những đăng bán những cái đồng hồ đó để cho anh em đặt hàng. Thì hy vọng sẽ giúp được anh em trong cái vụ là ít bị quá nhiệt hơn, hạn chế bị quá nhiệt. Và cũng rất nhiều anh em lắp và đã khống chế được nhiệt độ cái máy rất là tốt, cũng như là cứu được cái máy những cái bàn thua trông thấy về nhiệt. Thì một lần nữa cảm ơn những anh em đã tin tưởng và đặt hàng những cái đồng hồ, lắp những cái đồng hồ này của Mạnh. Và quay lại với chương trình thì rất vui là tất cả chúng ta lại gặp nhau vào những cái buổi phát trực tiếp của Mạnh. Và nguyên tắc là Mạnh sẽ đọc từ trên xuống dưới để trả lời những cái câu hỏi của anh em, làm sao đó để cho mọi người có cái nhìn khách quan hơn về cái máy, về kỹ thuật máy, để chủ động sửa chữa, bảo dưỡng, điều chỉnh cái máy của mình trước khi phải tháo ra thay phụ tùng. Thì nó sẽ làm cho cái máy của mình bền lâu hơn và ít tốn kém hơn. Rồi, xin chào Xuân Đương Nguyễn, xin chào Minh Phạm. Chú cho anh hỏi máy đang chạy chấm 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 chấm. Rồi chắc là anh Minh Phạm viết mất 2 lần rồi. Xin chào Thái Anh. Cảm ơn Thái Anh và chúc Thái Anh buổi tối vui vẻ nha. Xin chào Phú Nguyễn, xin chào Hiệp Đông Bắc,
Anh Mạnh có biết cách chế dàn cổng cho máy cài không? Chế dàn cổng cho máy cài thì chế giống kiểu cái bừa đấy, hiểu Đông Bắc nhá, chế giống kiểu cái bừa hoặc cái bừa ấy, giống như cái bừa, xong rồi làm cái dàn ra đằng sau thôi là nó cõng được thôi. Nó rất đơn giản như thế, chế giống như là móc 3 điểm của cái bừa ấy, giống như cái bừa, nhưng mà thay vì cái bừa là một cái sàn để cõng là được. Xin chào Phi Năm, xin chào Thái Anh. Dầu lại tăng tiếp rồi anh. Không biết vụ này gặt nên lấy bao nhiêu đây? Dầu mình thấy là từ mùng 1 tháng 4 này, không biết là theo mình biết là điều chỉnh xuống chứ không điều chỉnh lên. Thái anh ạ, có cái là không biết là điều chỉnh xuống được mấy đồng, nhưng mà đang điều chỉnh xuống chứ đâu có điều chỉnh lên đâu, đúng không Thái Anh? Vì mình vừa xem thời sự là thấy là tối đêm ngày mùng 1 tháng 4 sẽ bắt đầu điều chỉnh dầu mà. Xem là bắt đầu điều chỉnh xăng dầu. Mà mình tin là xuống chứ nhỉ? Đâu có lên đâu. Mình sẽ cập nhật lại tình hình. Xin chào Xuân Đương Nguyễn, lắp thêm đồng hồ này cho máy gặt thì động cơ dùng đến lúc cân phế liệu động cơ vẫn ngon. Đúng đấy, tất cả động cơ. Xuân Đương Nguyễn nói thì cũng hơi quá, nhưng mà vẫn đúng. Đúng ở chỗ là động cơ nó chỉ hư khi mà nhiệt độ quá cao mà chúng ta không khống chế được. Đó, nó câu chuyện nó là như thế. Nên là chứ còn về nhớt thì chúng ta cứ thay nhớt bình thường. Thay nhớt chính xác là chúng ta không vấn đề gì, nhưng mà nhiệt là chúng ta bị tác động bởi môi trường bên ngoài, còn nhớt thì nó không bị tác động nhưng mà nhiệt nó sẽ bị tác động. Nào là bẩn thỉu, nào là cánh quạt, rồi dây gura, rồi bụi, rồi quá tải mọi thứ, nhưng mà mọi thứ đó nó lại không ảnh hưởng đến nhớt bôi trơn. Đó, chính vì thế Sơn Đương Nguyễn nói một câu rất là chuẩn, là lắp đồng hồ nhiệt và kiểm soát được nhiệt thì không phải suy nghĩ đến cái động cơ, không phải suy nghĩ đến cái động cơ, cứ để nhiệt độ trong khoảng 100 trở lại là động cơ nó không vấn đề gì cả. Rồi, xin chào Thanh Hoàng. Mạnh ơi, trục khoan bui bao nhiêu tiền? Trục khoan bui của máy gì anh ạ? Máy Kubota hay Yanma hay là bao nhiêu? Anh cho Mạnh biết rõ nhé. Rồi Mạnh có ở trên có kỹ thuật máy này, có cả Kubota, Yanma, và đặc biệt là tới đây Mạnh sẽ phân phối thêm một cái loại phụ tùng, mà nó có chất lượng rất là tốt. Cái phụ tùng này có chất lượng rất là tốt, nhưng mà cái giá cả phải chăng. Chất lượng thì cạnh tranh với phụ tùng chính hãng luôn, nhưng mà giá cả thì rất là phải chăng. Và Mạnh đã xem xét cả 2 năm nay rồi, và sau đây khoảng 10 ngày nữa Mạnh sẽ thông báo đến cho tất cả anh em là một cái loại phụ tùng rất là tin tưởng, cũng như là có chất lượng rất là cao, chất lượng mà nó ngang với máy với hàng chính hãng luôn, gần như ngang hàng chính hãng, nhưng mà giá cả thì lại rất là tốt, rất là hợp lý để cho anh em tham khảo và chủ động lắp những cái phụ tùng mà có cái chất lượng tốt, giá cả rẻ thì nó sẽ làm cho chúng ta có cái máy nó chạy ngon lành, cũng như là chi phí nó giảm đi. Thì rất hy vọng là 10 ngày nữa anh em sẽ thấy là Mạnh sẽ giới thiệu trên cái web kỹ thuật máy.vn này. 2 năm nay rồi, đã theo dõi nó 2 năm nay, đã thử nghiệm rồi. Tất nhiên là mọi người đang đâu đó đang bán nhiều, nhưng mà có lẽ là chưa ai thông báo rộng rãi. Đó, nhưng mà Mạnh sẽ thông báo cụ thể nguồn gốc xuất xứ của nó để cho mọi người biết. Rồi, xin chào Huỳnh Vũ, cho mình hỏi bình nước phụ của máy DC60 nhanh hết là sao vậy? Là máy nó nóng quá và hoặc là nó bị rỉ nước ở đâu đó mà anh không biết ở đường ống, thì anh Huỳnh Vũ phải kiểm tra kỹ nhá. Máy nó quá nóng, nhưng mà bình nước phụ mà nhanh hết tức là máy nó hút ngược lại được, thì cái máy của chúng ta nó chỉ bị nóng thôi, nó đang bị quá nóng thôi, chứ nó chưa quá hẳn, nó chưa thổi rong, nó chưa ảnh hưởng nhiều đến máy, nên là anh vẫn còn cơ hội xử lý được. Nên là xem là nước nó bị rỉ ở đâu này, rồi co cút nào không kín này, rồi tại sao nó nóng này, thì làm cho nó vệ sinh sạch sẽ, dây quạt gió cho nó chuẩn vào. Anh Huỳnh Vũ nha. Xin chào Tâm Cường Mobile.
Anh Mạnh ơi, động cơ máy gặt D1105D và 1105 khác nhau, khác gì nhau? Chả khác gì nhau cả. Đó là động cơ 3 máy, dung tích xi lanh là 1.1 lít, 1.1 lít. Nó không có gì khác nhau đâu. Anh Tâm Cường nhé. Xin chào Thuận Hoàng. Xin chào Minh Phạm. Chú Mạnh cho anh hỏi máy đang chạy nước trắng đi, giờ thay nước xanh, có phải nổ cho nước, có phải nổ cho nước long lên mới tháo ra không? Không cần đâu anh ạ. Thay nước thì cứ thế mà tháo ra thôi, cứ tháo ra thôi, không cần nổ đâu ạ. Xin chào Hiệp Đông Bắc. Lắp thêm đèn quạt thì công suất bao nhiêu để ổn định anh? Lắp thêm đèn thì không vượt quá, một cái bóng đèn không vượt quá 25W, và quạt thì không vượt quá 40W nhé, không vượt quá 25 và không vượt quá 40. Hiệp Đông Bắc nhé. Cách kiểm tra cảm biến báo nhớt như thế nào? Cảm biến báo nhớt thì Mạnh cũng đã có một cái video nói về cái cách kiểm tra kể cảm biến, kể cả đèn báo nhớt luôn, cụ thể luôn cho mọi người ở trên YouTube KTM Kỹ thuật máy. Rồi, xin chào Thanh Hoàng. Trục khoan bui dùng bi 6204 và 6005 đấy Mạnh ơi. Cái trục khoan bui đấy thì nếu như mà nói hàng chính hãng Kubota thì cũng khá là đắt tiền, mất vài triệu đấy. Nhưng mà hàng inox ở bên ngoài, những cái nhà máy gia công bên ngoài cũng rất là tốt, chỉ có vài trăm nghìn thôi, chỉ có 500-600 thôi anh Thanh Hoàng nhé. Khoảng đâu đó, khoảng tùy loại 350 cho đến 600, tùy loại là loại thép hay là inox hay là cái gì. Rồi, xin chào Tân Kim. Anh Mạnh cho em hỏi chút con máy của em bị nước nóng, càng ga mạnh càng nóng dần dần. Kubota L22 ở 2002. Ôi, cái con đấy bạn cần phải kiểm tra lại. Thổi giòn là một, két nước là hai, bơm nước là ba cái đó thì mới có thể giải quyết được. Tất nhiên là máy thì càng nổ to, càng ga mạnh thì càng nóng nước, đó là điều đương nhiên. Thế nhưng mà nếu như nó nóng quá thì không thể chấp nhận được, và phải làm sao đấy vệ sinh két, đặc biệt ít nhất là cũng phải tăng dây Cura hoặc thay dây Cura quạt gió, rồi vệ sinh két nước bên ngoài cho nó sạch sẽ thì mới có thể dùng cái máy nó yên tâm được. Xin chào Xuân Đương Nguyễn. Động cơ em bị hao nhớt, em vẫn chạy 4 vụ này, đến giờ nó hao nhiều quá rồi, em muốn làm lại động cơ. Theo anh nên bán đi mua động cơ cũ khác, còn xịn hay nên sửa chạy tiếp Cái này khó trả lời. Xuân Đương Nguyễn ạ. Thật ra mà động cơ bán đi mua động cơ cũ còn xịn mà hay để chạy tiếp thì cái câu này nó hơi khó. Mình thì mình nghĩ là nếu như động cơ khác còn xịn mà giá tiền nó không sửa, bán đi và mua cái mới không cao hơn sửa chữa thì nên mua cái mới. Nên mua cái cũ đó. Bởi vì nhưng mà mua cái cũ thì phải biết nó xịn cỡ nào, chứ không thể hên xui được. Không lại mua cái cũ về nó lại không bằng cái đang dùng thì chết. Nếu tin tưởng được thì mua. Bởi vì như cái của bạn mà sửa ấy, thì nó đâu đó ít nhất là thay trong một máy 1 triệu này, rồi xăng băng mỗi thứ 1 triệu này, là 4 triệu 5 triệu rồi đó. Còn các loại công lênh mọi thứ nó chắc cũng phải hết đâu đó cỡ gần chục triệu liên hoan lên đầu nữa. Nếu đó là nếu bình thường nhé, không cần phải nòng nó không bị xước nhiều. Bởi vì bạn nói là nó hao nhớt nhiều, nhưng mà có thể là mình tin nó là chỉ là cái bạc, cái xi măng này nó bị thôi, thì giá là nó khoảng loanh quanh 8 đến 10 triệu đấy. Đó là tính cả công lênh mọi thứ, ăn uống rồi rượu chè các kiểu rồi bạn nhá. Xuân Đương nhá. Thì theo mình là trong cái khoản tiền đó, nếu như mà cái động cơ kia ngon hơn thì mua động cơ đó chạy cho nó sướng. Xin chào Tuấn Trần. Xin chào anh Kubota. Mạnh làm video tiết chế
một số máy bãi đi. Rồi. Mạnh cũng có kế hoạch làm một chuỗi video về hệ thống điện của máy, kể cả máy gặt, máy kéo, để cho anh em ít nhất là cũng nắm được một phần nào đó về hệ thống điện, để chủ động hơn toàn bộ hệ thống điện của máy gặt, máy kéo, để làm sao đó mà chúng ta đi ra ruộng, mà đặc biệt là tối về, buổi tối đèn nó không sáng thì chúng ta xử lý được nhanh, hoặc là đề nó không quay thì chúng ta xử lý được nhanh hoặc không nổ. Thì hy vọng là Mạnh sẽ có cái video đó sớm, vì trong cái thời gian này thì Mạnh cũng hơi có một chút bận bịu, vì là đang xây dựng một cái trung tâm dịch vụ kỹ thuật, máy, để có chỗ để cho anh em tụ tập, rồi sửa chữa những cái công việc nó mang tính phần lõi hơn, động cơ, hộp số, HST nó được nhiều hơn. Rồi quan trọng nhất là cho anh em máy móc nông nghiệp, nếu như mà ai cần muốn tham khảo hoặc là học nghề thì chúng ta có thể đến cái trung tâm đó để giao lưu học hỏi cùng với Mạnh ở cái trung tâm đó. Thì nên là cái thời gian này thì Mạnh cũng xin phép anh em là video thì cũng ít đăng được hơn, bởi vì là cái thời gian cũng dành nhiều để xây dựng cái đó. Thì hy vọng là xong xuôi một cái thì 5 bữa nửa tháng nữa xong xuôi thì lại siêng quay video hơn cho anh em, để và nó cũng có chỗ để nhiều khi đi làm ở nhà anh em, ở nhà chủ máy ấy, nói chung là ở nhà anh em ấy, thì rất là ngại quay, bởi vì là đi làm đi sửa thì cứ thế mà sửa thôi, chứ còn lại dừng lại quay phim chụp ảnh này nọ thì tay thì nó bẩn, xong rồi quay phim nó cũng không đâu ra đâu cả. Đấy thì quay thì mất làm, mất việc, còn làm thì lại mất quay. Và mọi người thì cũng có lẽ là đâu đó cũng không thích Mạnh cái tranh thủ quay những cái lỗi này lỗi nọ của máy của gia đình ấy, nên là Mạnh cũng hết sức là hạn chế quay như thế. Cho dù biết là quay thì có ích cho nhiều người, nhưng mà đôi khi anh em lại cũng không được vui cho lắm. Thì tất nhiên là đó là quyền lợi của mọi người rồi, không ai muốn khoe là cái máy của tôi hỏng cái này cái kia, hay là hỏng nhiều, hỏng chỗ này chỗ nọ mà lại lên hình cùng với Mạnh nữa, thì có lẽ là mọi người sẽ hơi ngại. Thế nhưng mà trong cái thời gian tới đây thì hy vọng là mọi người sẽ thấy được nhiều hơn các cái video cụ thể về các cái hệ thống này, động cơ này, cách làm động cơ, cách bảo quản kiểm tra. Nói chung là Mạnh sẽ làm kỹ hơn động cơ, điện, thủy lực, hệ thống hộp số và khung gầm, mọi thứ của máy gặt, máy cày, máy cấy cho anh em của các hãng, đặc biệt là của 3 hãng là John Deere, Yanmar, Kubota. Mạnh sẽ tập trung vào 3 cái hãng đó để Mạnh làm, kể cả là nhận các cái công việc về bơm rồi về động cơ ở khắp mọi nơi. Rồi, cảm ơn mọi người nha, và Mạnh sẽ thông báo sớm cái đó, khi nào mà hoàn thành thì sẽ mời mọi người đến khai trương. Hy vọng là như thế. Rồi, xin chào Tuấn. Xin chào Tuấn Bùi. Chú cho anh hỏi nước làm mát loại nào tốt nhất? Anh cảm ơn. Nước làm mát thì chỉ có loại, từ Mạnh biết thì loại chính hãng là tốt. Chính hãng này, trong đó thì Mạnh biết là Mạnh có 3 hãng. Thật sự là đến thời phút này thì Mạnh có hệ thống phụ tùng chính hãng của 3 hãng là John Deere, Yanmar và Kubota. Kubota thì lâu nay rồi. Kubota, Yanmar và John Deere là 3 cái hãng đó. Mạnh thấy là có những cái loại dầu nhớt là 1 này, nước làm mát là 2 này, rồi mỡ là 3 này. Những cái đó là không thể chê vào đâu được, mà cái giá thành nó cũng hợp lý phải chăng. Đó, dầu nhớt, cốc lọc, nước làm mát là những cái mà Mạnh thấy là rất là chuẩn, là tốt. Nên là anh Tuấn Bùi nhé, cứ chính hãng. Thật ra là cái gì nhỉ, cái dầu nhớt rồi nước làm mát, 3 cái đó là có thể dùng chung được cho nhau, không có phải ke căn ngại ngùng này nọ, thì hoàn toàn là dùng được cho nhau, bởi vì phẩm cấp của nó gần như là giống nhau. Có cái là cái nào xịn hơn một tí, cái nào xịn hơn cái này cái kia, hoặc là dùng lâu bền hơn thôi. Ví dụ như là nhớt John Deere. Đây, Mạnh cho anh em xem nhớt John Deere này, mà Mạnh gửi cho anh em rất là nhiều rồi này.
Nhớt John Deere đây thì có nhớt động cơ Tallgrass và nhớt thủy lực. Đây, nhớt động cơ này, Tallgrass này. Đó, và nhớt thủy lực 2 gas này. 2 gas này. Nhớt thủy lực thì dùng được đến 1.200 giờ. Còn nhớt động cơ là dùng được 250 giờ, giống như các loại nhớt động cơ khác. Nhưng mà cái nhớt động cơ này ấy, nó lại có cái hay là nó dùng được cho, đây, nhớt động cơ này nó dùng được cho cả động cơ xăng và động cơ dầu, tất cả các loại luôn. Ví dụ như anh em đâu đó có thể là mua cái thùng nhớt động cơ này về là thay được cả cho cả xe máy, ô tô đấy, chứ không phải riêng gì máy gặt máy cày đâu nhé. Đó là sẽ nó hay hơn chỗ đó, và phẩm cấp nó cao hơn thì nó bảo vệ cái động cơ tốt hơn. Đó là một số các cái sản phẩm. Và ở John Deere cũng có cái nước làm mát, cũng có nước làm mát John Deere, cũng có cái phẩm cấp rất là tốt, 2 năm vẫn còn ngon lành. Đó, bạn đâu rồi? Rồi bạn bạn Tuấn Bùi nhá. Rồi Tuấn Bùi nhá. Rồi xin chào Tám Cường. Xin lỗi, câu hỏi lúc nãy là của anh cô ta là một số rồi ok. Rồi xin chào Tâm Cường Mobile. Anh ơi, động cơ máy gặt 35 nó máy rung lắc là có vấn đề rồi. Có vấn đề là nổ nó không đều rồi. Máy rung lắc là thường là một là chân máy kém, cái chân máy động cơ nó kém, hai là máy nó có vấn đề. Thì bạn kiểm tra một trong hai cái đó. Máy nó có vấn đề tức là kim phun hoặc là bơm cao áp, hoặc là động cơ nó có đang nòng xi lanh piston nó đang có vấn đề. Bạn Tâm Cường nhé. Nhưng mà nó cũng không loại trừ cái câu chuyện là cái chân máy động cơ nó bị kém, bị lệch. Rồi xin chào Dương Hoàng Văn. Anh cho em hỏi máy Sibora 338 tháp động cơ 45 được không? Và động cơ Kubota và Yanmar 2 con 45 HP hãng nào chất hơn? Nếu như mà bạn hỏi về động cơ của hai hãng Yanmar và Kubota thì mình sẽ trả lời được luôn là động cơ Yanmar chất hơn và tiết kiệm nhiên liệu hơn. Rồi và cái con đó nếu như lắp vừa thì bạn cứ lắp thôi, nó chênh nhau cứ trong khoảng 10 HP là lắp được cho nhau. Còn Mạnh cũng không biết là cái lỗ ốc nó có vừa hay không thì Mạnh không nắm được. Nhưng mà thứ nhất là động cơ Yanmar là động cơ rất là chất, không thể chê được, quá đỉnh rồi. Còn Mạnh cũng không biết được là cái ốc nó có vừa không, nên là anh phải chủ động nhé. Xin chào Cường Nguyễn, chào chú Mạnh, chúc chú một buổi tối vui vẻ, mạnh khỏe. Chúc chú cho anh hỏi một chút máy 3036 và máy IM 5051 máy nào thoát lầy tốt hơn? 5051 thì em cũng chưa nắm được cái máy đó. Thật sự là em cũng chưa nắm được cái máy 5051 hay là 351. Nên là em cũng không có sự so sánh cụ thể đâu ạ. Anh Cường Nguyễn nhé. 3036 và IM 5051 là tại vì em chưa gặp cái chưa biết cái thông số của IM 5051 nên là em chưa có thể trả lời cái câu hỏi này của anh được anh nhé. Để em nghiên cứu kỹ hơn và sẽ trả lời cho anh bằng tin nhắn này, hoặc là gọi điện thoại cho em, hoặc là để lại số điện thoại. Thế thì số điện thoại của Mạnh là 0904 987 558. Đó là số điện thoại và Zalo. Còn một số điện thoại Viettel nữa nhưng mà nó hết, nó đầy Zalo quá rồi. Nó đầy Zalo quá nên là nói thế nào nhỉ, mọi người thì hay thích gọi Zalo rồi hay kết bạn Zalo mà cái số đó đầy quá, nhưng mà vẫn nhắn tin Zalo được bình thường. Là số 0398490986. Thì anh em nào mà có cái khó khăn hay là thắc mắc gì khẩn cấp thì có thể hỏi Mạnh. Nhưng mà cũng không chắc là anh em cũng thông cảm là không chắc là gọi điện là Mạnh sẽ nghe ngay được, bởi vì là trong một ngày thì có rất nhiều cuộc điện thoại cũng như là các cái công việc thường xuyên của Mạnh đó. Nên là
Nếu như mà lúc gọi điện vào cái tất nhiên là anh em cứ gọi, không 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 phải ngại, nhưng mà nếu như mà gọi điện vào cái thời điểm mà anh không thể nghe máy được thì hết sức thông cảm. Và nếu như có vấn đề gì hoặc là có một cái thắc mắc gì mà cần thiết phải thật sự đang căng thẳng hoặc cần thiết, hoặc là khiếu nại hoặc là khuyến cáo hoặc là cái gì đó hoặc thắc mắc gì đó thì hãy để lại tin nhắn cho Mạnh một cái. Đó, Mạnh để lại tin nhắn cụ thể cho Mạnh sẽ đọc và sẽ tiện lại cho mọi người, là số 0904987558 nhé. Thì Mạnh cũng nghe điện thoại của rất nhiều người, nhưng mà cũng rất là mong là nếu như những ai mà Mạnh chưa nghe được thì cũng hết sức thông cảm. Rồi, xin chào Sơn Phạm, nhiệt độ cho phép tối đa của máy khởi động là bao nhiêu? Ví dụ như máy Kubota là 115 độ, còn máy Yanmar là 118 độ. Đó, khoảng đó, tương ứng là như thế, là cao nhất rồi. Đó là nhiệt độ tới hạn. Còn thường là nhiệt độ hoạt động đẹp nhất là 85 độ. Mình rất thích máy móc hoạt động trong khoảng 80 đến 90 độ. Trong khoảng đó thì tuyệt vời luôn. Hay lắm, trong khoảng đó thì rất là hay. Rồi, xin chào Thanh Hoàng, chụp con bui của máy DC70 Mạnh ơi. Anh ơi, chụp con bui của máy DC70 thì hàng chính hãng là 3,6 triệu một chục. Hàng chính hãng của Kubota, mấy cái khoan này đắt lắm, thật sự là đắt. Còn đối với hàng bên ngoài ấy, hàng phổ thông ấy, rồi hàng inox thì đâu có 500-600 thôi anh ạ. Nên là anh cân nhắc nhé. Xin chào Dương Hoàng Văn, máy em ben điện bị hỏng, giờ đấu van điện qua công tắc nâng hạ nó cứ bị giật không được như trước, có cách nào khắc phục cho ben lên xuống êm như trước không ạ? Khó nhỉ. Có cách nào khắc phục cho ben lên xuống như trước không ạ? Chỉ có là sửa lại điện thôi, bởi vì là cái hệ thống điều khiển điện nó kích van cũng như nó đóng van một cách chuẩn hơn hệ thống điện nguyên bản đấy. Bởi vì là bạn đấu qua công tắc thì bạn sẽ không có cử rồi, chắc chắn là không có cử, không còn nhìn được số để biết là cái nông cụ của mình nó đang cỡ nào so với mặt đất nữa rồi. Chỉ có cách sửa lại. Dương Hoàng Văn nhé. Xin chào Ngọc Luân Mạc, anh chỉ cách lắp đồng hồ đi. Cách lắp đồng hồ thì Mạnh có 2 cái video ở trên kênh là Kỹ thuật máy KTM. Trên cái kênh YouTube Kỹ thuật máy KTM là rất chi tiết, cụ thể vị trí, cách lắp, bắt như thế nào thì anh xem ở trên đó nhé, anh Ngọc Luân Mạc nhé. Anh xem ở trên cái kênh này này, anh đánh là cách, mọi người chỉ cần xem là cách lắp đồng hồ nhiệt KTM, cách lắp đồng hồ báo nhiệt KTM là sẽ có cái cách lắp đồng hồ báo nhiệt này, cụ thể, chính xác, chi tiết nó như nào, ở đâu, khoản ra làm sao, lấy nguồn ra làm sao. Anh Ngọc Luân Mạc nhé. Xin chào anh, một bộ nhông xích máy 508 giá bao nhiêu vậy? Bộ nhông xích máy nào? Bộ nhông xích có dàn sới thì có dàn sới bao nhiêu cơ? Nhiều khi là anh em là mua máy nhưng mà mua dàn sới bãi nên là anh không nắm được. Còn nếu như dàn sới 1m93 thì có thể vào website phụ tùng kubota.vn, phụ tùng kubota.vn hoặc kỹ thuật máy.vn để xem giá là được. Xin chào Hồ Hữu Nhâm, cho em hỏi máy chưa chạy được một xào đất mà nhiệt lên 85 độ, két nước lúc rùi là sao? Thì lên 85 độ thì cứ kệ nó thôi. Nếu như lên nữa tiếp tục lên quá 100 độ thì đúng là bị có vấn đề, hoặc lên đến 100 độ có vấn đề rồi. Nhưng mà nó cứ êm mãi như thế. Tất nhiên là chạy chỉ cần 15-20 phút nó lên rồi. Nó lên đến nhiệt độ ổn định rồi, là khoảng 80-85 độ. Nên là Hồ Hữu Nhâm nếu nó cứ dừng lại ở đó thì ok. Xin chào Hoàng Anh, cho mình hỏi con máy cày của mình khi đạp chuyển hướng nó kêu xoát cả hai bên, có cần sửa không ạ? Mình vẫn cố làm vì đang vụ. Thay nhớt chuẩn nhá. Nếu như mà lâu rồi anh chưa thay nhớt thì thay cái nhớt này này, thay cái nhớt 2 gát này này, đây nhớt này, đây
thay nhớt hộp số này thì Mạnh tin là nó sẽ khác nhiều luôn so với cái tình trạng kêu quạt quạt bây giờ. Nhiều khi là kêu ấy nó là do nhớt kém đó, nên là nếu như mà có điều kiện thì anh nên thay, bởi vì đường nào anh cũng phải thay. Còn nhiều khi là tháo ra chưa biết nó hỏng cái gì đâu. Kiểu nó thế. Xin chào Hồ Hữu Nhâm, máy cô ta 2202DT. Hồ Hữu Nhâm lúc nãy hỏi cái gì Mạnh cũng không có nhớ nữa. Để tìm lại xem anh Hồ Hữu Nhâm hỏi cái gì. Anh Hồ Hữu Nhâm ơi, hoặc là tất cả anh em nếu như mà đặt câu hỏi ấy, thì đề nghị là chúng ta đặt câu hỏi một chập thế, nêu đủ lý do mọi thứ thì đâu đó Mạnh sẽ trả lời nó cụ thể chính xác và ngon lành hơn để cho anh em hiểu dễ hơn. Rồi Hồ Hữu Nhâm vừa nói là cái máy ấy xong, vừa nói xong lại quên. Rồi cô ta 2202 nếu như không vượt quá thì không sao đâu anh Hồ Hữu Nhâm nhá. Xin chào Hiệp Đông Bắc, sao máy của em nó hay bị mòn dây Cora, em tăng lên hay bị đứt là sao anh? Em dùng lại rẻ, tính dùng lại con răng cưa. Dùng lại rẻ thì làm sao nó chịu được nhiệt ở trong đó. Dùng lại răng cưa tiêu chuẩn Hiệp Đông Bắc nha, trong đó nhiệt thứ nhất là tốc độ, thứ hai là nhiệt độ nó cao, thứ ba là cái độ căng của nó lớn. Làm sao mà chơi được, đồ rẻ không chơi được đâu. Coi mà toàn cái động cơ bây giờ. Xin chào Từ Đặng. Chỗ Mạnh có bộ cảm biến của dòng L12150 bao nhiêu? Chỗ Mạnh hiện tại là chưa có cái đó. Xin chào Huy Nguyễn Văn. Xe em tháo ống bô ra, đưa tay vào lỗ xả của máy 3 và 4, nhận thấy khí xả ra rất nóng và nóng hơn nhiều so với máy 1, 2 rất nhiều, là sao ạ? Máy 3, 4 nóng hơn nên hay bị thổi giòn chỗ máy 3 và máy 4. Về điều cơ bản thì có thể là do cái mặt máy ở cái vị trí đó kém rồi, cái mặt máy nó cong vênh, hoặc là nói thế nào nhỉ, cái bộ xi lanh piston xét mang bộ hơi ấy, kém, nên nó suy ra là cái máy đó nó luôn luôn làm việc trong cái điều kiện mà nó không tốt, tải nó không tốt, nên là nó tạo ra nhiệt độ cao nên nó hay thổi giòn, hoặc là cái xung lực của cái vị trí nó yếu, cái xung lực cái giòn cái mặt máy nó yếu, phải dàn lại mặt máy cụ thể thì mới được, hoặc là kiểm tra lại hơi thì mới giải quyết được việc đó, chứ không có lý do điều chỉnh gì cả bạn nhé. Tiếng máy vẫn êm với tròn trịa thì bạn phải xem kỹ là cái vị trí đó, hai cái máy đó, kể cả hơi kể cả mặt máy, nên phải dàn lại một lần. Rồi xin chào Quang Đăng. Két nước nhôm, đổ nước xanh, chạy mau lũng phải không anh Mạnh nhờ? Không, tất nhiên là nó đổ nước xanh ấy thì nó chống gọi là chống đóng cặn dỉ sét, thì tất nhiên là nó cũng có một chút gì đó nó liên quan đến cái chuyện mòn này nọ, nhưng mà Mạnh này không cho là như thế, bởi vì rất nhiều két nước nhôm, đa số là két nước nhôm, thế nên là anh cứ tự tin anh đổ, bởi vì nước xanh người ta đã tính rồi, nó không thể ăn mòn nhôm được đâu. Nếu như ăn mòn thì có mà chết à. Có người ta dùng 10 năm chả vấn đề gì. Đấy, quan trọng nước xanh kiểu gì, có tiêu chuẩn hay không thôi. Anh Quang Đăng nhé, không vấn đề gì đâu. Xuân Đương Nguyễn, gần chỗ em có thợ sửa ô tô, ông ấy sửa rất nhiều máy cày, đã làm động cơ máy gặt cho bạn em, thấy bảo tiền công ông ấy đòi thấy bảo cũng ổn, ông ấy đòi 4 triệu tiền công là một con động cơ phụ tùng mình tự mua, giá thế ổn không? Ổn. Tự nhiên bạn Xuân Đương Nguyễn lại đi hỏi một người thợ là lấy tiền công cao hay là thấp thì nó hơi khó. Mạnh cũng là một người thợ, và 4 triệu hay là 6 triệu hay là mấy triệu thì tùy từng người thôi, gọi là tùy từng người và tùy từng khả năng. Đấy,
Thế nên là Mạnh không không thể nói là đắt hay rẻ trong cái trường hợp này được. Quan trọng là chất lượng đến đâu, và đa số là mọi người thường lấy trung bình cái khoảng đó đấy nếu làm lại toàn bộ. Xin chào Khuê Đỗ, cảm ơn đã chia sẻ cho mọi người kinh nghiệm trong nghề máy. Cảm ơn anh Khuê Đỗ rất là nhiều ạ. Xin chào Tuấn Lê, cho hỏi Mạnh tí với vì sao máy gặt lúa DC70 đời 2019 mới chạy được gần 900 giờ. Máy đang nghỉ mùa mà hộp số giờ bị ướt giống như đổ mồ hôi là sao? Cần tháo hộp số chưa? Bị ướt mà giống như đổ mồ hôi nhá. Khó hiểu nhỉ? Chưa, Mạnh tin là chưa. Bị ướt là ướt nhớt hay là ướt cái gì? Hay là ướt nước? Ướt nước giống đổ mồ hôi thì Mạnh nghĩ không sao đâu, chẳng qua chỉ là nhiệt độ giữa hai nền nhiệt độ nó chênh lệch, sao nó đọng hơi nước lại đó thôi. Rồi cái mùa nồm này nữa nó đọng hơi nước nhiều lắm nên là đâu có sao đâu ạ. Mạnh nghĩ là chưa phải tháo nhá anh em, mới 900 giờ thì đâu có gì mà đâu phải tháo. Nếu như anh có tháo thì anh mà chạy xích cây cao nhiều thì chạy hết mùa vụ này anh tháo ra anh đảo hướng hoặc là chèn thêm hướng. Xin chào Công 1973 Lê Văn. Em chào em nhé, chúc em mạnh khỏe. Cảm ơn anh Công Lê Văn Công rất là nhiều. Mạnh em Mạnh thì dành cả tuổi thanh xuân để để đi khắp nơi và dành bây giờ cũng bắt đầu đang thanh xuân nữa, dành cả thanh xuân để phát trực tiếp để chia sẻ cho mọi người những cái. Thật ra là Mạnh thì rất là đam mê về máy móc. Thấy máy móc là thú vị, rất nhiều cái thú vị, cũng như là đã dùng nhiều các loại máy rồi. Thật ra là cũng trải qua nhiều loại máy, rồi trải qua nhiều các cái công việc liên quan đến máy móc, mới thấy là mọi người dùng máy thì vất vả. Nó vất vả khác thường so với một cái người lái xe ô tô. Đặc biệt là máy nông nghiệp, máy công trình. Máy công trình thì áp lực thì nó thấp hơn là máy nông nghiệp. Áp lực là máy công trình nhiều khi thế nhưng thấp hơn máy nông nghiệp. Vì máy nông nghiệp nó liên quan đến tính mùa vụ. Áp lực mùa vụ là cái áp lực cao nhất. Áp lực của nước, của lúa chín, của mạ tốt, của cây đã gieo đã gieo rồi, đã ươm mầm rồi. Mọi thứ áp lực của thời tiết, áp lực của thủy lợi, mọi thứ nó tạo thành một cái áp lực rất là lớn về mùa vụ. Nên là chính cái máy nông nghiệp nó cũng là cái máy nó hoạt động trong cái điều kiện khắc nghiệt. Nào là bụi bặm này, bùn nước, bẩn thỉu này, rồi lầy lội này, đó là áp lực khắc nghiệt. Mình cũng đã làm qua máy công nghiệp, máy công trình, máy nông nghiệp thì thấy là máy nông nghiệp là cái vất vả nhất. Thật sự là anh em vất vả nhất, và chúng ta yêu được cái nghề máy thì chúng ta mới tạo cơ giới hóa cho đất nước được. Thì đất nước mới có đủ cơm ăn và ăn no cái bụng được, ăn ngon được, ăn ngon được. Chứ không, mọi người cứ thấy ba cái vụ Covid thế này mà không có cơm ăn thì chết, nhiều người chết vì là chưa chắc đã bị Covid nhưng bị không có cơm ăn. Cái chuyện đó là chuyện đương nhiên, bởi vì là khi mà phong tỏa ấy, thì hoặc là có địch họa ấy, dịch bệnh các thứ ấy, thì nông nghiệp luôn luôn là trụ nền tảng của sự phát triển của thế giới, của mọi đất quốc gia. Nông nghiệp luôn luôn, ai mà bỏ quên nông nghiệp thì đất nước nào bỏ quên nông nghiệp thì đất nước đó không tự chủ được nông nghiệp thì đất nước nó sẽ toàn. Khi mà đánh nhau là sẽ toàn, Mạnh tin là như thế. Rồi nói liên thuyên vậy thôi, nhưng mà chính vì thế nên là Mạnh rất là muốn chia sẻ cho mọi người những cái kinh nghiệm gì đó để giúp cho mọi người dùng cái máy nó ngon lành hơn, nó chủ động hơn và ít phải tốn kém chi tiêu hơn. Rồi xin chào anh Trương Văn Lợi 1982 gửi cho mình một thùng nước làm mát. Ok anh Lợi nha, anh Lợi có thể vào website phụ tùng kuta.vn để đặt hàng. Rồi xin chào Toàn Trần Văn. Anh Mạnh ơi, máy em bị mất hệ thống báo nhiệt
và đèn. Giờ em muốn mua đồng hồ đo nhiệt, cho em hỏi giá. Và máy em là máy GL25 thì nhiệt độ bao nhiêu là ổn? Giá của đồng hồ báo nhiệt là bao gồm phí vận chuyển là 600.000. Còn máy GL thì loanh quanh, đối với máy cày thì nhiệt độ nó thấp hơn, nó khoảng 80, 85, 90 độ, từ 70 đến 90 độ bạn nhé, bạn Toàn Trần Văn nhé. Rồi xin chào Cát Phạm Văn, chào Mạnh, cho mình hỏi con solenoid tắt bật nhảy bình thường nhưng sao nó nóng lắm là sao vậy? Đó là cái con đấy mà nó nóng lắm thì nó sắp toàn. Rồi xin chào Thời Nguyễn, nóng lắm của máy gì? Nếu như mà anh quay lại anh Cát Phạm Văn chút nhé, của máy gì? Bởi vì mỗi con solenoid nó có mỗi cái nguyên tắc về mạch điện khác nhau, nếu đấu không đúng thì nó sẽ nóng. Nhưng mà nếu như anh dùng lâu nay ấy mà tự nhiên thấy nó nóng thì con đấy nó sắp có vấn đề rồi, cũng chẳng phải đấu lại cái gì đâu anh Cát Phạm Văn nhé. Xin chào anh Thời Nguyễn, chào anh, bơm nâng hạ chảo hay bị bung phớt đầu bơm? TA275 Iseki TA275. Cái này anh phải thay phớt cho nó chuẩn. Cái phớt đầu bơm nó có một cái loại phớt, nó có một cái kết cấu khác với các cái phớt đơn bình thường, là chính cái phớt nó giống như là một cái cọng xin ấy. Nó cái lợi phớt này nó có một cái vòng kim loại để ôm sau nó đến lợi nó rất là mỏng, và cơ bản là cái vòng kim loại nó sát vào cái trục để nó chống phá cái lợi đó. Thì đó là cái thiết kế của cái phớt, nên là anh phải xem kỹ lại anh mua cái phớt có chuẩn không nha. Rồi xin chào Dương Hoàng Văn, máy em hao nhớt và làm cỡ 750 mét vuông, ép luống 2 lần hết 8 lít dầu, có phải xuống hơi nặng không anh? Ga nhỏ thì có khói trắng, ga bằng ống thở, ga lớn thì hết, cũng gọi là xuống hơi, ép luống 2 lần mà có 700, coi như là có một sào rưỡi thôi, một sào rưỡi trung bộ, mà ép luống 2 lần hết 8 lít thì đúng là nhiều thật, thì đúng là hơi nhiều thật, hơi tốn dầu thật. Ép luống 2 lần mà hết 8 lít, coi như là 4 lít một lần. Ui, thế thì hơi nhiều nha. Bạn xem lại nha. Nhưng mà tùy máy thôi, bởi vì mình cũng không nhớ là máy của bạn là máy gì nữa. Xin chào Cường Nguyễn, nhầm IM351 và 3036 loại nào thoát lại? Ui rồi, anh so sánh cái này là hơi khập khiễng. IM351 thì nó to hơn 3036 nhiều anh ạ. 351 nó tới 51 mã lực cơ, và 3036 thì nó có 36 mã lực thôi, nên là 3036 nó thua IM351. Nó thua IM351 nhé. Nhưng mà nói thì nói thế, nhưng mà 3036 nó có cái gầm cao, và em cũng thấy nhiều người làm 3036 đi dụng lầy rất là hay. Nhưng tất nhiên là Mạnh tin là cái IM351 nó đi lầy sẽ hơn, bởi vì to hơn, sắc và bánh nó to hơn thì nó phải đi lầy tốt hơn. Cái so sánh này hơi khập khiễng anh Cường Nguyễn ạ. IM351 nó to hơn nhiều nhá, nó tới 51 mã lực, còn con 3036 có 36 mã lực thôi anh nhá. Còn tất nhiên là cái động cơ của 3036 là người ta làm cho động cơ của 40 42 mã lực cho các cái máy khác như thế, nhưng mà con này quy định thì có 36 mã lực thôi. Xin chào Kế Nguyễn, chú cho anh hỏi vì sao máy DC70 chuyển hướng có tiếng kêu két két, chắc là sao? Chuyển hướng mà có tiếng kêu thì tức là em nghĩ là cái bố hướng ấy nó đang hơi bị dày. Nếu như anh mà độ chế lại hoặc là anh sửa chữa điều chỉnh lại cái bố hướng rồi thì anh xem lại cái bề dày tổng thể của bố hướng. Đối với loại mà chỉ có bề dày tổng thể của bố hướng mà loại
cái lá phíp đơn loại dày ra. Tất cả lá phíp lá sắt bình thường chập lại mà nó không được vượt quá 34 mm thì đúng mới đúng chuẩn. Còn nếu dày hơn thì đến 35 36 là không được rồi. Là khi mà cắt hướng vấu nó ra, nhưng nó ra gần hết, hai cái đầu vấu nó chạm vào nhau nó kêu két. Em Mạnh nghi là như vậy anh Kế Nguyễn nhá. Xin chào Hiếu Nguyễn. Mạnh ơi, cho anh hỏi 30 đến 50 PS sới đất ép luống có bị to quá không? Ôi rồi, 30 là nhỏ, 50 là vừa anh nhá. 30 là nhỏ, 50 là vừa. Thì là vừa. Nhưng mà ép luống ấy thì nó phải tầm, nó phải nâng lên một tí. Đó, phải 45 50. Nhưng mà còn tùy, ép luống thì có, thật ra là cái câu chuyện về ép luống thì nó có nhiều cái cách, nhiều cái quy chuẩn về máy, thì chúng ta mới có thể mua một cái máy để ép luống cho chuẩn được. Thì Mạnh sẽ làm một cái video nói về các cái cách lựa chọn máy móc, số má, tốc độ, công suất, làm sao để cho phù hợp với các cái công việc hiện tại của anh em ở Việt Nam chúng ta, để chúng ta có thể lựa chọn những cái máy mà cho nó việc nó chuyên nghiệp, làm sao cho nó hiệu quả nhất. Bởi vì là ép luống là một chuyện, là một kiểu, nhưng mà cày lại là một kiểu, xong sới bình thường là một kiểu, xong rồi đi làm đất ướt một kiểu, làm đất khô một kiểu. Thì chúng ta dự định là chúng ta làm cái gì thì chúng ta sẽ chọn những cái con máy nó phù hợp. Thì Mạnh tin là mọi người sẽ hiểu hơn với chuyện đó. Rồi, xin chào Na Hàng Tươi Đẹp. Anh ơi, cho em hỏi khi đi đường đi số nhanh, máy ga lên bị ì, đi số phay thì bình thường, anh có biết bệnh gì không? Đi số phay thì bình thường á, máy bị ì, máy bị lì, máy bị lì, bởi vì là khi đó là mình đi trên đường thì thường mình ga chân, ga vừa nhỏ, nên là cái tải nó không đạt so với mức ga, nên nó thế, cái tải nó không đạt so với mức ga. Thì Mạnh nghĩ là nó cũng không có cái gì là lạ cả. Bởi vì ví dụ như mình bắt đầu đi số to, mình nhả côn ra thì nó sẽ ì xuống nhiều. Nếu như mà cái mức ga của mình không tốt, không đạt công suất thì nó cũng đi số to thì dĩ nhiên nó sẽ ì rồi. Cứ đi sới mà ngon lành là được, bởi vì sới lúc đó là nó thu công suất cao nhất. Na Hàng Tươi Đẹp nha, Tuyên Quang nhé. Xin chào Gia Cát Anh Thư. Tháo rút bê nước rồi mà phải bịt ống phụ chi vậy anh, có cần không? Vì máy cày em có rút bê ép mà vẫn không nóng nước. Tất nhiên là cái chuyện là tháo rút bê chỉ là một cái chuyện gọi là kế sách cuối cùng trong 36 cái kế sách sửa máy thôi. Gia Cát ạ, Gia Cát Lượng ạ. Đó là kế sách cuối cùng, và đó người ta gọi là kế sách 36 kế. Thì trong 36 kế thì có cái kế là chuồn là như thế, là không còn cách gì nữa để làm cho máy nó mát hơn thì quay ra đi tháo cái lúp bê. Đó là gọi là ngược sách, kế ngược sách. Bởi vì sao Mạnh lại nói ngược sách? Người ta thiết kế ra rồi mình lại đi tháo đi thì chẳng là ngược sách. Mình mà có giỏi hơn người ta thì mình đã làm cái động cơ rồi, mình không phải mua của người ta, đúng không ạ? Mạnh luôn luôn cái suy nghĩ đó. Mình mà đã xịn đến mức là mình cải tiến hay là hoặc là không phải cải tiến mà tháo bớt của người ta ra để mà mình hay hơn người ta thì không bao giờ có. Người ta không ngu đến mức mà người ta thừa tiền người ta để bỏ thêm vào để cho mình tháo đi, không có. Trừ khi người ta làm chỗ này chỗ kia nó chưa phù hợp với cái môi trường ở đây, hoặc là cái điều kiện ở chúng ta thì chúng ta có thể điều chỉnh lại. Thế nhưng mà trong những cái chi tiết động cơ thì có cái lúc bê mà đi tháo đi thì đúng là Mạnh nói là kế sách ngược, kế sách số 37. Thế nhưng mà cuối cùng vẫn phải làm, bởi vì sao? Bởi vì chúng ta chả có cách gì để làm cho cái máy nó mát cả. Bởi vì là trong cái môi trường, trong cái điều kiện, trong cái mọi thứ nó đang không tốt thì chúng ta phải thà bằng tháo cái đó cho bơm nước nó bơm tốt hơn. Nó tháo cái đó giống như thông một cái đường ống
một cách thông thoáng hơn thì nước nó sẽ đi qua cái cổ nước tốt hơn, và nó tuần hoàn, nó giải nhiệt, ra kết giải nhiệt nhanh hơn thì nó mát hơn thôi. Còn tất nhiên là nhiều máy, đa số máy là có cái lúc bề nhiệt nó chả nóng tí nào. Tất nhiên là không phải nóng tí nào, mà là nó nóng đạt tiêu chuẩn, không có bị quá nhiệt, đó điều đương nhiên. Thế nhưng mà nếu như mà anh em nào đã mà dùng kế số 37 là tháo cái lúc bề nhiệt ra rồi, thì Mạnh khuyên là nên kẹp cái ống nhánh lại, kẹp một chút cái ống nhánh lại. Ống nhánh là ống này chẳng hạn, kẹp nó lại một chút để cho nó bẹp đi một tí. Để làm gì? Để cho nước nó khi mà bơm nước từ động cơ ra ấy, nó ra hết ngoài két nước. Đó, còn cái ống nhánh đó là để làm gì? Cái ống nhánh đó là khi mà bơm nước ra khỏi động cơ ấy, ra khỏi động cơ ra ngoài két nước ấy, nó nếu có cái ống nhánh này thì nó đi qua ống nhánh, nó lại hồi ngược lại động cơ luôn, nó không ra két nước nữa. Và cái nước nóng nó lại hồi ngược lại động cơ, thì cái động cơ của chúng ta, cái bơm nước của chúng ta hiệu suất làm mát nó sẽ không hết cỡ, bởi vì nó có bơm hết ra cái nước đâu, nó chỉ bơm được 80%, còn 20% nó lại hồi lại động cơ qua cái ống nhánh nhỏ. Bởi vì sao lại như vậy? Bởi vì là cái lúc bê nhiệt nó có cái tác dụng là khi mà nó mở hết lúc nóng ấy, thì nó đồng thời nó đóng cái đường ống nhánh này lại để cho bơm nước bơm toàn bộ ra két nước để làm mát. Đó, nó tự đóng cái đáy cái đường ống nhánh này lại. Thế mà chúng ta tháo ra rồi, mất cái tác dụng đóng cái ống nhánh rồi, mà chúng ta lại không chịu kẹp nó lại, hộ nó, có nghĩa là chúng ta không đóng hộ nó, thì làm sao mà bơm nước nó hiệu quả cao được. Đấy. Còn tất nhiên là cái lưu lượng bơm qua cái ống mà khi có cái lúc bê hoặc không có cái lúc bê thì nó khác nhau nhiều. Thế nên là đó là cái gọi là cái 36 sách thôi bạn nhé. Rồi, Gia Cát Anh Thư nhá, câu hỏi này của Gia Cát Anh Thư Mạnh giải thích hơi dài để cho mọi người hiểu hơn. Rồi, xin chào Hưng Nguyễn, anh Mạnh cho em hỏi độ turbo có cho máy có hại gì không? Máy nó sẽ già đi nhanh. Bởi vì sao? Khi mà chúng ta độ turbo ấy thì cái lực ép ở trong động cơ nó sẽ mạnh hơn. Bởi vì sao? Nhiều không khí hơn. Độ turbo tức là sao? Tức là cái turbo nó vào ấy để nó hút nhiều không khí hơn vào trong cái buồng máy. Một cái piston nó đi lên thế này mà bình thường nó chỉ có 10 lạng khí thôi, 10 lạng khí thôi, nó ép 10 lạng khí. Nay có turbo nên nó lên đến 16 lạng khí, thì cái piston nó sẽ rất là nặng, cái tay bin nó cũng nặng, cái bạc bin nó cũng nặng, nó làm cho cái gối đỡ mọi thứ của cái trục cơ nó cũng nặng. Thế suy ra là nó sẽ già các cái gối đó đi nhanh hơn, đó là điều đương nhiên. Thế nên là những cái động cơ mà người ta làm turbo ấy, người ta đã tính sẵn rồi, người ta đã nâng cấp những cái chịu lực của cái bạc gối đỡ biên vét các thứ trục cơ mọi thứ để cho nó đủ cái sức nén. Bởi vì có turbo vào thì sức nén nó sẽ cao lên, bởi vì lượng khí nhiều hơn mà. Có nghĩa là turbo nó đã bơm căng nòng rồi, xong piston nó lại nén tiếp. Đó là tác dụng tác hại của cái độ turbo là như thế. Gia Cát Anh Thư, trông Mạnh hôm nay tê mất rồi. Hôm nay là thường là Mạnh sẽ uống một lon bia một mình, ăn cơm mình ngồi uống lon bia cho nó, nhưng mà cũng hoàn toàn bình thường, có một lon thôi. Đó, có cái là hôm nay thì ngồi chờ thì cũng không làm gì, nên là đến cái lúc chuẩn bị phát trực tiếp thì người nó hơi trong trạng thái là đơ đơ. Rồi, cảm ơn Gia Cát Anh Thư nhá, rất là thông cảm. Và Mạnh thì cũng làm một lon bia nên là thấy nó cũng chắc cũng hơi khác. Thế nhưng mà vẫn có thể nói thế nào nhỉ, nói mọi người lại nói là tê tê mà lại nói lên thuyên là chết. Rồi, xin chào, cảm ơn Gia Cát Anh Thư nhá. Xin chào Hân Lê, chú Mạnh cho anh hỏi nhớt chú có mang về nhà chú không? Có đây ạ. Đây nhớt đang ở văn phòng KTM và đang ở ngay chỗ nhà em. Anh Hân Lê nhá. Xin chào Luận Nguyễn, anh ơi cho hỏi em xài con máy cày Kubota tại sao khi nhả côn
thì nó có tiếng kêu như khi thả côn ra thì có tiếng kêu như hú hú vậy. Nhả côn ra mà lại có tiếng kêu như hú hú á, hơi lạ nhỉ. Đạp có nghĩa là nhả côn ra có tiếng kêu như hú hú. Cái này thì chắc anh phải theo dõi kỹ hơn đi, xem là số má mọi thứ nó có lỏng không. vì là nói thế thì nó hơi khó hiểu, là nhả ra thì lúc đó bi nó không tì rồi, chỉ có tiếng kêu của côn hoặc là của hệ thống bản ép thôi. Anh luận cái này anh theo dõi kỹ hơn nhá, và anh cho biết là cụ thể là máy tên là gì, vì là cũng có nhiều loại. Ví dụ như có thể là anh đang hỏi nhưng mà côn nó là côn dầu thì nó lại là một cái nguyên nhân khác. Rồi, xin chào Thời Nguyễn DC70, gặt được khoảng 5,1 mét, tự yếu ga là sao, phải dừng lại rồi đi lại, cảm ơn. Đó là do là tắc nhiên liệu anh Thời Nguyễn nhé, chỉ có tắc nhiên liệu nó mới bị vậy. Thì tắc nhiên liệu đường ống, tắc nhiên liệu trong thùng cốc lọc, rồi bơm nhiên liệu kém chẳng hạn, ví dụ thế là nó sẽ bị cái hiện tượng đó. Xin chào Dương Thị Huyền Trân, anh Mạnh cho hỏi động cơ Gota 60 bị nhớt qua két nước là nguyên nhân gì? Thổi giòn một máy. Rồi, xin chào An Nguyễn, cho hỏi bơm HFT bao nhiêu tiền? Bơm HFT của 60 là của DC60 là 22 triệu, 23 triệu gì đó. Còn bơm HFT của máy DC70 là 38 triệu. An Nguyễn nhé. Đó là bơm chính hãng mới tinh của Kuta. Xin chào Tuấn Lai, anh Mạnh cho hỏi 3036E phanh nhớt hay phanh khô? Phanh khô ạ. Xin lỗi, phanh nhớt, phanh ngập trong nhớt nhé, nhưng mà không phải là phanh dầu, không phải là ép phanh bằng dầu, mà là phanh ngập trong nhớt, ngập trong nhớt hộp số. Còn đạp phanh thì tất cả mọi thứ đều bằng cơ hết, chứ không phải là dầu, nên là phanh nhớt nhé. Xin chào Trăm Lã, anh Mạnh ơi, hôm nào em mang hộp rùa vào anh làm cho em cái dòng piston nâng hạ nhé. Ok nhé, hôm sau xong xuôi trung tâm dịch vụ Mạnh sẽ thông báo cho anh em để anh em đến. Vừa thứ nhất là vừa giao lưu, học hỏi, tham khảo, rồi thứ hai là cần sửa chữa gì thì lúc đó anh em có thể đến để làm. Và Mạnh cũng rất là khuyến khích anh em đến đó rồi tự làm. Mạnh có thời gian Mạnh sẽ hướng dẫn cho mọi người. Tự làm thì nó sẽ hay nhất. Chăm lại nhé. Xin chào Thức Đỗ, anh cho em hỏi máy đời chan tốt hay đời chắn tốt hay lẻ tốt hơn? Nếu như mà máy cày ấy, thì Mạnh thích là máy chắn, nhưng mà chắn với lẻ thì nó cũng thế thôi. Thế nhưng mà nói về từ cũ đến mới thì đời chắn Mạnh thấy nó có cảm tình hơn. Cái lý là như thế. Giá nhớt ở đây là giá cái nhớt này. Đấy, giá nhớt này là động cơ Tongrat thì là 1.850.000, còn động cơ còn hộp số 2 gas thì 2.120.000. Đó là giá nhớt. Rồi. Xin chào Tuấn Lai, anh Mạnh cho hỏi 3036 rồi. La Trăm rồi. Thức Đỗ, anh cho em hỏi máy rồi. Cái câu này cũng ấy. Hoàng thông báo rút lại. Hoàng, anh chỉ cho em chỉnh heo dầu máy DC70. Mạnh có một cái video nói về cách chỉnh heo của máy Kuta, nói ở trên máy cày nhưng mà cái đó nó giống máy gặt, bạn xem nhé, giống hệt đấy. Xin chào Trường Duy, cách phân biệt số nhớt cơ đi ạ. Phân biệt số nhớt số cơ, thường ấy số nhớt nó sẽ xếp theo một dãy, này, và xếp theo một dãy nhá, thường là xếp theo một dãy. Còn số nhớt mà đóng số vào thì máy vẫn đi được. Nếu như mà máy đang đứng im, đóng số vào này,
Rồi đấy, máy vẫn đi được kiểu thế. Còn số cơ thì chốt số vào cái là không đi được rồi. Nhưng mà số nhớt thì thường người ta sẽ xếp theo một dãy này. Ở Trường Duy cách phân biệt số nhớt số cơ rồi nha. Xin chào Kiên Hồ Văn. Anh ơi, giữa máy thường và máy Bluetooth nó khác nhau nhiều không? Nhiều. Khác nhau cỡ nói thế nào nhỉ, 7-8% khoảng đó. Máy Bluetooth thì nó hay hơn máy thường một tí. Rồi đây là câu hỏi Kiều Văn cũng Mạnh cũng xin phép là câu hỏi cuối cùng của buổi phát trực tiếp hôm nay, bởi vì là thời gian cũng đã đến hồi rồi. Và Mạnh sẽ đọc một số người đang còn bình luận nhưng mà Mạnh chưa thấy đọc được. Là Tâm Cường, Luận Nguyễn, Hoàng Hoàng có nói là nhớt can đen đen đó, nhớt đó xài ok không? Rất ok. Rất ok. Trường Duy còn rất là ít thôi nên là Mạnh sẽ trả lời nốt đi cho mọi người đi. Là Kiều Hồ Văn, Tâm Cường, anh ơi máy DC 35 lắp động cơ khác được không? Cảm ơn. Cũng hơi khó, cũng hơi khó. Rồi, xin chào Luận Nguyễn, là con Kuta M160 vào số rồi nhả côn ra nó kêu hú hú ấy, xe bãi mới mua về. Đó, thật ra thì kêu hú hú thế thì kêu hú trong số thôi bạn nhé, chứ không phải côn đâu. Có cái là cái bánh răng ngay ở đầu số phía côn thôi. Và anh tin là như vậy nên là bạn Luận Nguyễn nó xem lại. Rồi, nhớt đen xài rất tốt nhá, là nhớt nhập khẩu của John Deere đấy, nhập khẩu John Deere, hãng John Deere của Mỹ nhé. Tiêu chuẩn rất là tuyệt vời luôn, dùng cho động cơ xăng và động cơ dầu. Xin chào Trường Nguyễn, máy cày Janma đời FX có tốt không? Thật ra là máy cày nào cũng tốt, cứ các cái máy cày của Nhật, của Mỹ là những máy cày tốt. Nhật, Mỹ, châu Âu là những cái thứ tốt. Thế nhưng mà quan trọng là nó tốt như thế nào và nó có nhiều phụ tùng, cũng như là cái hệ thống phụ tùng nó có chủ động để thay thế hay không. Đó, thế nên là anh Trường Duy là khi mà lựa chọn là phải cân nhắc rất là kỹ nhá. Còn Janma thì nó là một cái loại máy rất là chuẩn rồi, không còn phải suy nghĩ. Janma, Kuta, John Deere là những cái máy mà Mạnh tin là người ta sẽ ở Việt Nam rất là lâu và người ta sẽ sống với mình, đồng hành cùng với mình rất là lâu. Thế chính vì thế nên là mọi người cứ một trong ba loại đó mà lựa chọn là sẽ ok. Thì, rất vui khi mà hôm nay mọi người cũng gửi khá là nhiều câu hỏi đến buổi phát trực tiếp của Mạnh, và chúc cho tất cả anh em làm máy, người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả anh em vào các video tiếp theo. Cảm ơn tất cả những anh em đã dành một like cho những buổi phát trực tiếp của Mạnh. Và hẹn gặp lại mọi người vào các cái video trong tuần, và đặc biệt là vào 8:30 tối thứ năm hàng tuần. Xin chào. Mạnh xin phép được kết thúc video tại đây.